Không phải sao, Lưu Lương thật sự chốt vào ngày mùng 2 tháng 4. Trinh phá chủ không hề phán đoán sai, sao lại như vậy? Tôi cảm giác đầu óc mình như bị mất trí nhớ. Sao lại quên mất thời gian phát sóng chứ? Thời gian phát sóng chính là thời gian Lưu Lương chốt. Chính là ngày mùng 2 tháng 4. Nếu đã là ngày mùng 2 tháng 4, vậy thì hai anh em họ sao có thể xuống nông thôn vào đúng ngày đó? Nhưng tôi rõ ràng nhớ, họ đúng là xuống nông thôn vào ngày mùng 2 tháng 4. Não tôi có phải xảy ra vấn đề rồi không? Đúng vậy, sao tôi lại vô duyên vô cớ, quên mất thời điểm phát sóng chứ? Nói cách khác, khuyên can của Lưu Lương Đức là vào ngày mùng 2 tháng 4, là của chúng ta. Vậy thì, thời gian anh em Trần Thuật xuống nông thôn là ngày mùng 3 tháng 4. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Theo tôi thấy chúng ta vẫn nên đổi hướng điều tra. Mọi người cũng nghe rồi, những người đó ngay cả chi tiết nhỏ nhặt cũng nhớ rõ ràng. Họ căn bản không nói dối. Ngày mùng 2 tháng 4 hôm đó Trần Thuật của thật ở trong thôn của họ. Hơn nữa cũng không tìm thấy thi thể trong nhà anh ta. Cho nên Trần Thuật không phải đồng phạm của Tô Tiểu Tiểu. Chúng ta phải nhanh chóng tìm ra nghi phạm thật sự. Thời gian dành cho chúng ta không còn nhiều. Trần Thuật nhất định có vấn đề. Hạo Nhiên sao cậu lại giống đội trưởng Vương vậy? Nhất định phải xem Trần Thuật là nghi phạm. Lời khai của các nhân chứng đều ở chỗ tôi đã điều tra rồi. Những gì họ nói đều là sự thật. Không tìm được thi thể cũng đâu phải điều tôi có thể giải thích. Có lẽ thủ đoạn giấu xác của hắn quá cao minh. Nhưng đội trưởng Vương, anh từng nghe trong điện ảnh có một thủ pháp dựng phim gọi là man tắc không? Mê mơn, việc này có liên quan gì đến vụ án lần này sao? Những nhân chứng đó của thật không nói dối. Trần Thuật đã xuống nông thôn, đã ăn thịt dê, đã tham gia nghi thức tế tổ, cho nên khi họ trả lời, không hề có dấu vết nói dối. Nhưng Trần Thuật đã đánh tráo thời gian. Hắn đem những chuyện đã xảy ra thông qua thủ pháp man tắc, ghép tất cả lại vào ngày mùng 2 tháng 4, từ đó tạo ra chứng cứ ngoại phạm. Man tắc là thứ gì vậy? Ngực to lần này ra giải thích đi. Đây là một loại thủ pháp sáng tác trong điện ảnh, nói đơn giản là thông qua việc cắt ghép, tạo ra ý nghĩa mới. Nghe sâu xa quá, không hiểu. Hay là nghe Tô Hạo Nhiên giải thích đi. Chúng ta của thật đã hiểu sai. Tôi từng nghĩ Trần Thuật xuống nông thôn là để tìm người làm chứng giả. Nhưng bây giờ xem ra, chuyện này căn bản không đơn giản như vậy. À, Tần Minh, tuần trước cậu có ăn mì bò không? Mê mơn, có ăn. Ăn vào thứ mấy? Hình như là thứ 2. Không đúng, hình như là thứ 3. Hesi, tôi chỉ ăn một bát mì thôi. Ai mà đi nhớ kỹ thời gian chứ? Vậy nếu mấy ngày nay có người liên tục ám chỉ với cậu, nói rằng cậu ăn vào thứ 2, cậu sẽ nghĩ sao? Vậy thì chứng tỏ tôi ăn vào thứ 2 rồi. Tôi hình như hiểu ý cậu rồi. Ngày mùng 2 tháng 4, anh em Trần Thuật xuống nông thôn chơi. Tôi tưởng họ là người yêu, nên ấn tượng về họ rất sâu. Ngày mùng 2 tháng 4, hai anh em họ đến chỗ tôi mua một con dê. Con là Trần Thuật giúp rớt. Ngày mùng 2 tháng 4, hai anh em họ đến tham gia nghi thức tế tổ. Còn nói chuyện với tôi rất lâu. Nói là rất hứng thú với phong tục của chúng tôi. Bất kể là Trần Thuật, Tô Tiểu Tiểu hay những nhân chứng kia, không ai trong số họ nói dối. Họ thật sự đã xuống nông thôn, ngắm phong cảnh, ăn thịt dê, tham gia nghi thức tế tổ. Chỉ là thời gian không đúng. Không phải ngày mùng 2 tháng 4, mà là ngày mùng 3 tháng 4. Trần Thuật đã đem những chuyện này dùng thủ pháp man tắc để cắt ghép, ghép lại vào ngày mùng 2 tháng 4, thông qua việc hắn không ngừng ám thị tâm lý những người đó, khiến họ kiên định tin tưởng vào điều đó. Đánh tráo thời gian. Thì ra là vậy, thì ra là vậy. Thảo nào khi thẩm vấn Tô Tiểu Tiểu, cô ta cũng có thể kể lại chuyện ngoại phạm, rành rọt từng chi tiết. Thì ra những chuyện họ trải qua đều là thật. Trời ơi, hóa ra Trần Thuật không hề bỏ mặc. Trước đó xuống nông thôn chơi đều là hắn đang bày bố. Quá tinh xảo rồi, hắn nghĩ ra cách này bằng cách nào? Quá đặc sắc, tập này thật sự quá đặc sắc. Xem ra bây giờ, trình độ của tổ trinh thám vẫn ổn định. Còn màn thể hiện của Trần Thuật cũng hoàn toàn đảo lộn nhận thức của chúng ta về hắn. Cuộc đấu trí của hai bên khiến tôi nổi da gà. Trần Thuật, quả nhiên tôi không nhìn lầm cậu. Nửa tháng thời gian,
Hiện tại chỉ còn lại khách sạn. Mặc dù tổ trinh thám đã nhìn thấu kế hoạch của Trần Thuật, nhưng hiện tại vẫn không có chứng cứ trực tiếp. Thời gian ở khách sạn, như vậy xem ra hắn sắp hoàn thành tội phạm hoàn hảo rồi. Đội trưởng Vương, nếu Trần Thuật xuống nông thôn vào ngày mồng 3 tháng 4, vậy tấm vé xe trước đó hắn đưa ra từ đâu mà có? Làm giả. Nếu đã là làm giả, thì đừng tập trung vào tấm vé xe nữa. Xe khách đi nông thôn không cần xác thực danh tính, chỉ có một tấm vé có ghi thời gian. Cuối tuần có rất nhiều du khách đi xem hoa cải dầu. Tùy tiện nhặt được vé xe ngày mồng 2 cũng là chuyện rất dễ. Nói cách khác, ngay từ lúc Trần Thuật xuống nông thôn, hắn đã chuẩn bị sẵn mọi thứ. Đúng vậy, tên Trần Thuật này còn lợi hại hơn tôi tưởng tượng ban đầu. Vậy hướng điều tra tiếp theo của chúng ta nên đặt ở đâu? Nếu chúng ta đã nhìn thấu Trần Thuật, đã dẫn dắt lời chứng của nhân chứng, vậy thì chúng ta hoàn toàn có thể nói sự thật này cho họ, để họ biết được thời gian và ngày tháng chính xác. Sau đó để họ chỉ ra Trần Thuật. Không ổn. Con người chỉ tin vào những gì mình thấy và nghe. Trong tiềm thức của họ, Trần Thuật chính là xuống nông thôn ngày mồng 2 tháng 4. Bây giờ chúng ta đi nói với họ rằng thực ra họ đã nhầm. Ngược lại sẽ khiến họ nghĩ chúng ta đang dẫn dắt họ. Loại chứng cứ như vậy không có hiệu lực pháp lý. Nếu vậy, hiện tại chúng ta dường như thật sự không còn cách nào khác. Tất cả những chứng cứ có thể nghĩ tới, ví dụ như nhân chứng, chứng cứ ngoại phạm, camera giám sát, tất cả những thứ này đều nằm trong bố cục của Trần Thuật. Hắn không để lại bất kỳ sơ hở nào, ngay cả thi thể chúng ta cũng chưa tìm được. Thời gian đã trôi qua gần một nửa. Chúng ta dường như thật sự sắp thua rồi. Cách thì tôi chỉ muốn hỏi, rốt cuộc còn chứng cứ nào có thể chỉ về phía Trần Thuật? Những gì tam giác sắt có thể tính tới, Trần Thuật cũng đã tính tới. Tất cả chứng cứ đều bị tiêu hủy sạch sẽ, quả thật kín kẽ không kẽ hở. Nói đến chứng cứ, em rằng chỉ còn thi thể trong sân. Nhưng lần đầu Tô Hạo Nhiên đã bỏ lỡ. Chắc chắn cũng không nghĩ tới thi thể ở ngay đó. Theo thời gian từng ngày trôi qua, nửa tháng cũng chỉ còn lại 3 ngày cuối cùng. Một tiêu đề mang tên Trần Thuật sắp hoàn thành tội phạm hoàn hảo đã leo lên top 1 tìm kiếm nóng, khiến cả mạng xã hội reo hò. Chỉ còn lại 3 ngày cuối cùng, phía tổ trinh thám vẫn chưa có manh mối. Tôi thấy có thể tuyên bố trước, Trần Thuật chiến thắng rồi. Trời ơi, trên thế giới này thật sự có tội phạm hoàn hảo. Trần Thuật thật sự quá lợi hại. Mọi người bình tĩnh một chút. Mục đích ban đầu của chương trình này, các bạn quên là gì rồi sao? Sao có thể dung túng cho tội phạm hoàn hảo xảy ra? Như vậy chẳng phải sẽ gây hiểu lầm cho khán giả, làm tăng xác suất phạm tội sao? Nói cũng có lý, nhưng nói đi cũng phải nói lại, họ chắc chắn không thể kết tội Trần Thuật. Đã qua lâu như vậy rồi, cảnh sát thật sự sẽ không tìm tới nữa chứ? Em gái, anh trai đã hứa với em sẽ giúp em thực hiện một vụ phạm tội hoàn hảo. Hiện tại không có bất kỳ chứng cứ nào chỉ về phía chúng ta. Cảnh sát không có cách gì với chúng ta, cho nên em đừng lo. Hãy nhanh chóng quên chuyện này đi. Nhưng thi thể vẫn còn chôn trong sân. Em lúc nào cũng thấy hoảng loạn. Anh à, anh xem có nên tìm lúc nào đó chuyển thi thể đi sớm không? Bây giờ cảnh sát chắc không còn theo dõi chúng ta nữa chứ? Không cần, lần trước họ nghi ngờ chúng ta gây án, nên đã xin lệnh khám xét, tiến hành một cuộc lục soát lớn trong nhà chúng ta. Nhưng họ đã thất bại, cho nên họ sẽ không chú ý đến cái sân nữa. Cứ để thi thể này mãi mãi chôn ở đây. Thời gian sẽ làm phai nhạt tất cả. Sao họ lại tới nữa? Trần Thuật, hiện tại chúng tôi đã có đầy đủ chứng cứ, chỉ ra rằng anh có liên quan đến vụ án của Lưu Lương. Bây giờ chính thức bắt giữ anh quy án, không được chống cự. Vương Tuấn Phong, sao anh lại tới nữa?
Mấy ngày trước những gì cần hỏi các anh đã hỏi rồi. Tôi thật sự không liên quan đến vụ án này. Được rồi, anh đừng chối nữa. Không thấy quan tài không đổ lệ phải không? Được thôi, các anh nói có chứng cứ. Vậy thì lấy ra xem nào. Nếu lại giống lần trước, vô cớ bắt tôi về, tôi nhất định sẽ kiện các anh lạm quyền. Anh... Anh, em xin lỗi. Em nợ tay rồi. Thời gian quay ngược lại một ngày trước. Khi chương trình bước vào giai đoạn đếm ngược, Trương Thắng vui mừng khôn xiết. Điều này có nghĩa là chương trình lần này đã phá kỷ lục từ khi thành lập tới nay. Khi có tội phạm thật sự hoàn thành một vụ phạm tội hoàn hảo, tổng độ nóng của chương trình lần này chắc chắn sẽ vượt 100 triệu. Mà tôi với tư cách đạo diễn cũng sẽ có thêm một phần danh tiếng. Dĩ nhiên ngoài những lợi ích đó, thủ đoạn của Trần Thuật cũng khiến người ta kinh ngạc. Ai có thể ngờ những hành động tưởng chừng bình thường của hắn lại chôn sẵn phục bút cho phía sau. Đến mức tổ trinh thám tam giác sắt sau khi thẩm vấn cũng không thu được kết quả thì không còn tìm ra bất kỳ điểm đột phá nào để giải quyết hắn. Không thể nói tam giác sắt không đủ mạnh, chỉ có thể nói Trần Thuật quá lợi hại. Nhưng mà, ngay khi Trương Thắng nghĩ rằng mùa này của chương trình sẽ kết thúc bằng màn phạm tội hoàn hảo của Trần Thuật, thì ông lại nhận được cuộc gọi từ đài trưởng Ngô Hồng. Trương Thắng, sắp hết nửa tháng rồi. Tổ trinh thám vẫn chưa bắt được hai anh em Trần Thuật. Tôn chỉ của chương trình chúng ta là thể hiện trình độ cao của đội điều tra. Nhưng bây giờ tội phạm sắp trốn thoát rồi. Đại trưởng, tôi hiểu ý của ông, nhưng hiện tại tổ trinh thám thật sự không có tiến triển. Trần Thuật đã tiêu hủy toàn bộ chứng cứ, không có cách nào kết tội hắn. Vậy hay là cứ như vậy đi, dù sao trong lịch sử chương trình chúng ta cũng chưa từng có ai hoàn thành được. Nếu Trần Thuật làm được, độ bàn luận của chương trình sẽ lại tăng lên một bậc. Không được. Nếu thật sự xuất hiện tội phạm hoàn hảo, thì chương trình này sau đó chắc chắn sẽ bị hủy bỏ. Cơ quan quản lý phát thanh truyền hình sẽ không cho phép chuyện đó xảy ra. Vậy đại trưởng, bây giờ phải làm sao? Thật sự không có chứng cứ để vạch trần Trần Thuật. Tôi nghĩ ra một cách. Mặc dù làm vậy có thể xáo phạm quy tắc, nhưng đây cũng là cách duy nhất. Cách gì? Cậu đi liên hệ với Tô Tiểu Tiểu, bảo cô ta tự thú. Khoan đã, cậu đừng vội, nghe tôi nói hết đã. Cậu liên hệ với Tô Tiểu Tiểu nói với cô ta, sau khi cô ta lỡ tay rớt lưu lương, trong lòng vẫn luôn tồn tại bóng ma tâm lý, đêm nào cũng gặp ác mộng, vì vậy dưới áp lực tâm lý, cậu ta mới lựa chọn chủ động tự thú. Như vậy, chúng ta cũng không xem như can thiệp vào diễn biến câu chuyện, mà còn có thể mang ý nghĩa giáo dục. Quay lại hiện trường phòng phát sóng trực tiếp. Dưới cơn mưa lớn, bên trong căn nhà, Trần Thuật với vẻ mặt không thể tin được nhìn chằm chằm Tô Tiểu Tiểu bước ra từ nhà bếp. Cô em gái này lại đi tự thú. Xin lỗi. Những ngày gần đây, áp lực tâm lý trong lòng em thật sự quá lớn. Em căn bản không thể quên hết mọi thứ. Mỗi tối em đều mơ thấy lưu lương. Từ khi em rớt anh ta, em không còn có thể ngủ một giấc yên ổn nữa. Cho nên, em lựa chọn dùng quãng đời còn lại để cho lương tâm mình một lời giải thích. Chết tiệt thật. Cái quái gì thế này? Chỉ còn 3 ngày cuối cùng. Rõ ràng Trần Thuật có thể giúp cô thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật, thế mà cuối cùng cô lại đi tự thú. Con tưởng Trần Thuật là người thường sẽ kéo tụt chân, không ngờ vào phút cuối lại xảy ra sai sót ở phía Tô Tiểu Tiểu. Chương trình này vốn dĩ có kịch bản, là một chương trình phòng chống tội phạm. Sao có thể để tội phạm nhờn nhơ ngoài vòng pháp luật? Tức chót đi được. Tổ trinh thám không tìm được chứng cứ, không thể kết tội Trần Thuật, cho nên cuối cùng để Tô Tiểu Tiểu ra tự thú. Phim nội địa mà, ai cũng hiểu rồi. Trên mạng lập tức tràn ngập những làn sóng chửi mắng. Cư dân mạng vô cùng tức giận. Xem chương trình chỉ để giải trí, kết quả đến cuối lại thành giáo dục. Sao cứ thích dạy dỗ người khác thế chứ? Tuy nhiên, cũng có một bộ phận khán giả có ý kiến ngược lại, lên tiếng thảo luận. Chương trình này xem chính là quá trình đấu trí của hai bên. Còn về kết quả, thật ra đã được định sẵn. Tội phạm nhất định sẽ bị bắt. Đúng vậy, bây giờ là xã hội pháp trị.
Đương nhiên không cho phép ai thực hiện tội phạm hoàn hảo. Con tôi mới 7 tuổi. Nếu để nó thấy Trần Thuật phạm tội, cuối cùng lại thoát khỏi pháp luật, chắc chắn sẽ gây ảnh hưởng tới nó. Cảnh sát Vương, lưu lương là do tôi rớt. Những ngày trước, tôi phải chịu áp lực tinh thần quá lớn. Tôi thật sự biết sai rồi. Nếu thời gian có thể quay lại, khi tôi lỡ tay rớt lưu lương, tôi đã đầu thú rồi. Hiện giờ thi thể của anh ta ở trong sân. Trước đó anh trai tôi dùng phân bón đánh lạc hướng cảnh sát, cho nên các anh mới không tìm được. Tôi đi theo các anh. Kết thúc rồi, lần này thật sự kết thúc rồi. Trước đó không tìm thấy thi thể, thì đã xác định tổ trinh thám không thể tìm được chứng cứ nữa. Nhưng bây giờ Tô Tiểu Tiểu đã tự mình nói ra. Một khi tìm được thi thể, thì Trần Thuật sẽ không thể chối cãi. Hành động phản bội đồng phạm đáng ghê tởm nhất chính là như vậy. Nếu người phản bội không phải Tô Tiểu Tiểu, tôi đã chửi ầm lên rồi. Thôi được rồi, đừng nói những lời vô nghĩa nữa. Từ ngày chương trình bắt đầu, kết cục đã được định sẵn. Có thể thấy Trần Thuật, một người bình thường lại thể hiện thủ đoạn xuất sắc như vậy, đã là ngoài mong đợi rồi. Đúng vậy, quá trình đặc sắc là được. Mọi người đừng quá bận tâm đến cái kết nữa. Ở ngay đây. Tôi thảo nào lần trước tôi không tìm thấy dấu vết chôn thi thể ở đây. Thì ra là vậy. Một lượng nhỏ phân bón ở phía trên có thể gây nhiễu khứu giác chó nghiệp vụ ở mức độ nhất định. Mà lúc đó cũng từng có một trận mưa lớn, làm lãng mùi phân hủy của thi thể. Tất cả những yếu tố đó cộng lại thật sự đã khiến hắn qua mặt được chúng tôi. Những ngày này, chúng tôi vẫn luôn tìm mọi cách để tìm ra chứng cứ, nhưng vẫn bó tay không có cách nào. Bố cục của Trần Thuật có thể nói là hoàn mỹ, không hề để lộ ra bất kỳ sơ hở nào. Mà hiện tại cũng không phải là chúng tôi thắng. Nếu nói về cuộc đấu trí giữa hai bên thì chúng tôi thua hoàn toàn. Nếu không phải chương trình không thể để tội phạm giành chiến thắng thì sao phải đợi Tô Tiểu Tiểu ra tự thú chứ? Thật có chút buồn cười. Được rồi, chúng ta cũng không cần quá chán nản. Mọi người nghĩ xem, mặc dù Trần Thuật qua mặt tất cả, lừa gạt toàn bộ chúng ta, nhưng việc Tô Tiểu Tiểu tự thú chính là đang nói cho mọi người biết, chỉ cần đã phạm tội thì trên thế giới này chắc chắn sẽ để lại dấu vết. Mê mơ nói cách khác, sự tồn tại của Tô Tiểu Tiểu chính là một quả bom hẹn giờ. Trần Thuật khi muốn che giấu tội cho cô ta, cũng phải luôn đề phòng cô ta. Nhưng Trần Thuật tính toán mọi thứ, lại không tính được em gái mình sẽ chủ động khai ra. Đúng vậy, nói cho cùng, trên thế giới vốn không tồn tại tội phạm hoàn hảo. Tô Tiểu Tiểu đã chứng kiến tất cả những gì Trần Thuật làm. Chỉ cần cô ta còn sống thì chân tướng sẽ mãi tồn tại trên thế gian. Cho nên trên thực tế, chúng tôi không thua chỉ là vấn đề thời gian. Chỉ cần cho chúng tôi thêm thời gian, cho dù không đợi Tô Tiểu Tiểu tự thú, chúng tôi sớm muộn cũng có thể tìm ra manh mối từ cô ta. Đúng vậy, ở trên thế giới này, chỉ cần phạm tội thì sẽ để lại dấu vết. Mà trong vụ án này, Tô Tiểu Tiểu chính là dấu vết đó. Chỉ cần cô ta còn sống, còn tồn tại trên thế giới này một ngày, thì vẫn có khả năng chân tướng bị phơi bày. Chỉ là do giới hạn thời gian của tổ chương trình, nên chúng tôi mới không thể làm được trong thời gian hữu hạn. Giấy không thể gói được lửa. Thật ra việc tổ chương trình sắp xếp để Tô Tiểu Tiểu tự thú cũng có lý của họ. Đúng vậy. Với năng lực của bộ ba thiết tam, cho dù những ngày này bị Trần Thuật lừa, nhưng nếu cho họ thêm chút thời gian, họ vẫn có thể phá án. Việc Tô Tiểu Tiểu tự thú ít nhất chỉ là khiến chân tường đến sớm hơn mà thôi. Không phải vô cớ đâu, tôi thật sự hết cách rồi. Ai mà nghĩ ra được chứ? Tô Tiểu Tiểu đã tự thú, kết quả Trần Thuật vẫn cứng rắn lật ngược lại.
Suýt chút nữa còn kiện 3 người Tổ Trinh phá lên tòa án. Tôi cũng không còn cách nào khiến hắn nhận tội. Cái tên người thường kia không những không bị bắt, ngược lại còn khiến Tổ Trinh thám rơi vào thế khó. Hiện tại chương trình chỉ còn lại 3 ngày. Cách duy nhất có thể định tội là tìm được thi thể. Nhưng trạng thái hiện tại, em rằng rất khó. Cậu nói xem còn cách nào không? Hiện tại hy vọng lật ngược tình thế duy nhất của Thiết Tam chính là tìm được thi thể mà Trần Thuật chôn giấu. Nhưng chương trình chỉ còn lại 3 ngày cuối cùng. Họ chắc chắn không kịp nữa. Vì vậy Trương Thắng cậu nghe cho rõ. Bây giờ lên mạng đăng một chủ đề: toàn dân tham gia, để toàn bộ khán giả trên mạng cùng tìm. Như vậy, một khi khán giả tham gia vào, thì có thể bịt miệng những lời chỉ trích, đồng thời cũng giúp Thiết Tam có thêm khả năng lật ngược tình thế. Tổ chương trình muốn bắt Trần Thuật. Quả thật đã hao tổn không ít tâm sức, nhưng nói đi cũng phải nói lại, tôi cũng rất tò mò. Rốt cuộc hắn đã giấu thi thể ở đâu? Sự thật chỉ có một. Chân tướng chỉ có một. Thi thể đã bị Trần Thuật phân xác, rồi nhét xuống cống thoát nước. Cống thoát nước thì không thể. Cảnh sát chắc chắn đã kiểm tra rồi. Tôi thì nghĩ, có khả năng nào không? Thi thể đã bị dùng axit sulfuric đậm đặc để ăn mòn hoàn toàn. Bạn tưởng mối axit sulfuric giống như không khí sao? Một khi sử dụng. Thật ra tôi biết thi thể ở đâu. Đợi tôi ăn cơm xong rồi quay lại nói cho các bạn. Thi thể trong sân đã biến thành xương dê nấu canh. Còn thi thể thật của Lưu Lương có khi nào bị chặt ra ăn rồi không? Mẹ nó, người trên lầu biến thái thật. Cậu mau đăng ký đi, tham gia ghi hình kỳ tiếp theo của chương trình đi. Kỳ tiếp theo? Cút đi ông đây, đợi đến hoa cũng tàn rồi. Mấy người thường như các cậu còn muốn đến tranh với tôi. Hình Phàm, cậu dựa theo những hướng suy nghĩ mà cư dân mạng cung cấp đi tìm thử xem. Cố gắng đừng bỏ sót bất kỳ chi tiết nào. Khả năng suy luận ngược của Trần Thuật đáng sợ vô cùng. Có lẽ những nơi càng không thể, lại càng có khả năng. Hạo Nhiên, cậu tiếp tục đi kiểm tra camera giám sát, xem lại thật kỹ. Ngoài Tây Giao và thôn Kim Phật, trong những ngày gần đây, Trần Thuật rốt cuộc có lén đến nơi nào khác không? Chúng ta chỉ còn 3 ngày cuối cùng. Mặc dù tổ chương trình đã giúp chúng ta có chút mất mặt, nhưng chúng ta không thể tự bỏ cuộc. May mà đây chỉ là một chương trình giải trí. Chúng ta cũng có thể nhân cơ hội này tổng kết kinh nghiệm, để tránh sau này trong đời thực, nếu gặp đối thủ khó nhằn như Trần Thuật. Mọi người bắt đầu hành động đi. Tôi xuống nông thôn một chuyến. Tôi nghi ngờ thi thể cũng có khả năng bị hắn vứt ở trong làng. Anh à, xin lỗi. Em chỉ lo anh bị em liên lụy, càng luống càng sâu, cho nên em mới. Anh à, bây giờ tất cả mọi người đều đang giúp cảnh sát Vương tìm thi thể. 3 ngày thời gian, họ có thể tìm được không? Ngoài anh ra, trên đời không ai có thể đoán được nó ở đâu. Chỉ cần nghĩ đến tối qua em tự thú, dẫn theo cảnh sát Vương hùng hổ đến đào thi thể, cảnh tượng đó là em lại nản lòng. Ôi, đều do đạo diễn cứ bắt em phải tự thú. Rõ ràng là tổ chương trình chơi không nổi. Thế này thì xong rồi. Chương trình đếm ngược còn 2 ngày. Trong 10 ngày phá án, anh và Tô Hạo Nhiên bận đến không ngơi tay. Họ dựa theo hướng suy nghĩ mà cư dân mạng cung cấp để tìm thi thể, nhưng cuối cùng vẫn không thu hoạch được gì. Ông Vương cũng từ nông thôn quay trở về. Ông dẫn theo cảnh sát lục soát khắp cả ngôi làng từ trên xuống dưới, nhưng vẫn không phát hiện được chút dấu vết nào. Cuối cùng đành trở về tay không. Chương trình đếm ngược còn 1 ngày. Ngày hôm đó mọi người đều bận rộn. Những cư dân mạng trước đó muốn để Trần Thuật thực hiện tội phạm hoàn hảo cũng bắt đầu cố gắng giúp Thiết Tam tìm thi thể. Nhưng sau khi bận rộn rất lâu, vẫn không tìm được thi thể. Tôi bỏ cuộc rồi, não không đủ dùng nữa. Thật sự không nghĩ ra còn chỗ nào bị bỏ sót. Trước đó ai nói thi thể bị Trần Thuật ăn rồi. Xin lỗi, tôi không nên cười cậu là biến thái, bởi vì bây giờ tôi cũng nghĩ như vậy. Để tôi đi xem thêm vài trăm tập Conan rồi quay lại tìm tiếp. Ha ha, tội phạm hoàn hảo Trần Thuật quá đỉnh.
Phân tích logic nhất toàn mạng. Trước tiên chúng ta có thể xác định thi thể chắc chắn đã bị Trần Thuật chuyển đi. Còn là chuyển đi vào lúc nào? Theo đoạn ghi hình livestream, tất nhiên. Ở đây, chúng ta tạm thời bỏ qua khoảng thời gian livestream không quay vào hắn, bởi vì khoảng thời gian đó rất ngắn. Hắn cũng không thể lợi dụng khoảng thời gian ngắn ngủi đó để xử lý sự việc. Cho nên, mà là ngay trước mắt chúng ta. Là vào lúc nào? Chính là ngày hắn lần đầu xuống nông thôn. Điều duy nhất có thể khẳng định là hắn đã phân xác thi thể của Lưu Lương. Nếu không một người lớn như vậy không thể mang theo bên người. Lên xe khách, suốt cả hành trình hắn còn nói chuyện với nhân viên bán vé, là để phân tán sự chú ý của anh ta, tránh để những mảnh thi thể mang theo bên người. Sau khi đến làng, hắn còn giúp ông chủ rước dê, cũng là để lợi dụng mùi mứu tanh trên con dê, nhằm che giấu mùi trên người hắn, là mùi từ thi thể của Lưu Lương. Tối hôm đó, hắn tham gia nghi lễ tế tổ, ở từ đường nói chuyện với lão trưởng thôn rất lâu. Chính khoảng thời gian đó, hắn đã lấy được sự tin tưởng của trưởng thôn, khiến trưởng thôn bớt đề phòng hắn. Cho nên, thi thể chắc chắn chính là vào lúc đó bị Trần Thuật lén ném vào trong từ đường. Tôi Lương Vĩ, lấy danh nghĩa thật đảm bảo, tuyệt đối không sai. Các bạn cũng biết, vốn dĩ tôi cũng định tham gia chương trình này, cho nên trước đó tôi đã xem trọn bộ Sherlock Holmes và hơn 1000 tập Conan. Suy luận của tôi tuyệt đối không sai. Đội trưởng Vương, lúc anh xuống nông thôn có kiểm tra từ đường không? Không nói cho cùng đây cũng chỉ là một chương trình giải trí. Trần Thuật chắc không đến mức chơi lớn như vậy, giấu thi thể trong từ đường. Đội trưởng Vương, thủ đoạn của Trần Thuật hơi tàn nhẫn. Biết đâu, lại đúng như Lương Vị nói, khoảng cách đến lúc chương trình kết thúc vẫn còn thời gian. Nếu bây giờ chúng ta xuất phát, vẫn còn kịp. Vậy thì đi thôi. Đến rồi, Thiết Tam đánh cược lần cuối. Không biết thi thể có thật sự như Lương Vĩ nói không? Tôi nghĩ khả năng cao là vậy. Bởi vì ngoài nơi này ra, chúng ta thật sự không nghĩ ra Trần Thuật còn có thể giấu thi thể ở đâu. Có lẽ hắn chính là lợi dụng tâm lý chúng ta không dám động đến tổ tiên, nên mới khiến chúng ta bỏ qua nơi này, giấu xác trong từ đường. Gan của Trần Thuật thật lớn. Trời đất, nếu thật là vậy thì Lương Vĩ chẳng phải thành huyền thoại. Trời ơi, tôi dám chắc Trần Thuật đã giấu thi thể ở đây. Các bạn xem, cảnh sát chuẩn bị khám xét nơi này, nhưng bây giờ dân làng đã vây lại rồi. Đỉnh thật. Trần Thuật lợi dụng tâm lý kính sợ tổ tiên của dân làng, từ đó cản trở cảnh sát. Cho nên Lương Vĩ sắp thành thần rồi. Này các anh làm gì vậy? Các anh gióng trống khua chiêng kèo đến đây, kinh động đến tổ tiên chúng tôi. Thật là không hiểu lễ nghĩa. Trưởng thôn đừng hiểu lầm, ông còn nhớ Trần Thuật chứ? Ngày mùng 3 tháng 4, hắn đã đến tham gia lễ tế tổ của làng các ông. Hắn từng đến đây, cho nên bây giờ chúng tôi nghi ngờ hắn đã giấu thi thể nạn nhân ở bên trong. Ngày mùng 3 tháng 4, cậu Trần Thuật rõ ràng là đến vào ngày mùng 2 tháng 4. Ngày mùng 3 tháng 4 cậu ấy đã về nhà rồi. Sao có thể giấu thi thể ở chỗ chúng tôi được? Được rồi trưởng thôn, trước tiên không bàn đến ngày tháng. Tối hôm đó Trần Thuật đến đây nói chuyện với ông. Trên người hắn có mang theo thứ gì đặc biệt rõ ràng không? Ví dụ như túi hay vali chẳng hạn. Tôi già rồi, mắt cũng không tốt lắm, tôi cũng không nhìn rõ cậu ấy có mang theo gì không. Nhưng mà sau khi cậu Trần Thuật nói chuyện với tôi một lúc thì đã rời đi, không hề ở lại trong từ đường cùng em gái. Ôi Trần Thuật à Trần Thuật, kế hoạch của cậu thật chu toàn.
Bây giờ xem ra, thi thể chắc chắn giấu trong từ đường này rồi. Đúng, Trần Thuật đã lợi dụng 2 điểm. Thứ nhất là lòng kính sợ tổ tiên, khiến chúng ta hoàn toàn không nghĩ hắn dám chơi lớn như vậy. Thứ hai là thế lực của vị trưởng thôn này. Hiện giờ đã có thể xác định rồi, nhưng tiếp theo phải làm sao? Những dân làng này chắc chắn sẽ không cho chúng ta khám xét từ đường. Như vậy chắc chắn sẽ kinh động đến bài vị tổ tiên của họ. Dù nói có phần mê tín, nhưng đối với những dân làng này đó là đại kỵ. Hay thế này đi trưởng thôn, trước mắt chúng tôi sẽ không vào trong từ đường tìm. Chúng tôi chỉ tìm trong sân thôi. Nếu như tìm được manh mối gì đó, ông xem có thể cho chúng tôi vào trong không? Trưởng thôn, ông cũng không muốn tổ tiên nhà mình bị một thi thể quấy nhiễu đúng không? Lỡ như Trần Thuật thật sự giấu thi thể dưới bàn, thờ bài vị tổ tiên thì sao? Được vậy các anh tìm trong sân trước đi. Nhưng nếu không tìm thấy thì các anh phải rời đi ngay. Nếu không chúng tôi sẽ đuổi người đấy. Mau tìm trong sân đi. Bất cứ chỗ nào cũng đừng bỏ sót. Xem có tìm được chút manh mối nào không. Tôi cho các anh thêm 10 phút. Đội trưởng Vương, ở đây có phát hiện là quần áo của Lưu Lương. Theo camera giám sát hôm Lưu Lương mất tích, trên người anh ta mặc đúng bộ này. Sau khi phân xác, quần áo trên người nạn nhân là thứ rất khó xử lý. Nếu tùy tiện vứt đi hoặc thiêu hủy tại chỗ, đều sẽ để lại dấu vết. Cho nên Trần Thuật mới vứt ở đây. Quần áo ở đây, có nghĩa là thi thể cũng ở đây. Gan của Trần Thuật thật lớn đến mức nào. Dù đây chỉ là quay chương trình, thi thể cũng chỉ là đạo cụ, nhưng đặt trong từ đường tổ tiên người ta, nếu dân làng nổi giận thì thật sự không thể dàn xếp được. Lương Vĩ đúng là thần. Ai nói Lương Vĩ không bằng Trần Thuật? Ra đây cho tôi xem. Ha ha, tôi cười chết mất. Trong chương trình không có lấy một cảnh của Lương Vĩ, nhưng từ đầu đến cuối anh ta vẫn luôn âm thầm đồng hành cùng chúng ta. Các người nói xem 1000 tập Conan có giá trị không chứ? Trần Thuật xin chào. Tôi là người dẫn chương trình Băng Băng. Xin chào, chương trình sắp kết thúc rồi. Anh cảm thấy xác suất mình chiến thắng là bao nhiêu? Chỉ cần trước khi kết thúc thi thể không bị tìm thấy thì tôi chắc chắn thắng. Vậy anh nghĩ họ có thể tìm thấy không? Nơi tôi giấu rất kín, không ai có thể nghĩ ra. Vậy có lẽ anh vẫn chưa biết. Lương Vĩ đã suy đoán ra nơi anh giấu thi thể. Hơn nữa, tổ điều tra cũng đã tìm thấy quần áo của Lưu Lương ở đó. Trần Thuật, anh có thể cầm cự đến bây giờ đã rất lợi hại rồi. Nhưng không còn cách nào. Trên thế giới này không có tội ác hoàn hảo. Luôn sẽ có người phát hiện ra sơ hở. Quá trình rất đặc sắc. Kết cục thế nào tôi cũng không quan tâm. Đúng vậy, nói thẳng ra tổ chương trình cũng hơi quá đáng. Vừa để Tô Tiểu Tiểu ra tay, lại còn mời toàn dân suy luận, hoàn toàn không cho Trần Thuật con đường sống. Thực ra từ đây chúng ta cũng hiểu một đạo lý. Trên thế giới này thật sự không có tội ác hoàn hảo. Anh xem, cuối cùng chẳng phải vẫn bị Lương Vĩ phát hiện manh mối sao? Thiết Tam đã rất lợi hại rồi. Chỉ là do chương trình nên tầm nhìn của họ khá hạn chế. Lương Vĩ thì có góc nhìn như thượng đế, cho nên mới phát hiện ra. Nhưng người trên nói cũng đúng, chỉ cần phạm tội thì sẽ bị phá án. Ha ha. Ngay từ lúc tổ điều tra tìm thấy quần áo của Lưu Lương trong từ đường, tôi đã tin chắc suy đoán của tôi tuyệt đối là đúng. Bây giờ xem còn ai dám nói Lương không bằng Trần. Trần Thuật Trần Thuật, thủ đoạn vẫn còn kém. Toàn bộ Sherlock Holmes và 1000 tập Conan tôi đâu có xem uổng.